con kiến mới leo dậy. Nam mô Di Bố Phụ, hữu duyên mà thiên lý ngộ. Nam mô Di Bố Phụ, gặp mặt nhau đây chốn này họ hẹn thúy chung sắc son. Nam mô Di Bố Phà Ngộ Kỳ Thời đời trai vui sung gió. Thương sao là thương trong màu tím sắc hoa xưa, dị vật
Tôi xin cảm ơn các vị bày của Đại Ngàn Thanh Dương. Thưa quý vị, và bây giờ là một món quà rất đặc biệt mà nữ ca sĩ Thùy Trang dành tặng cho chú rể Văn Anh và cô dâu Thanh Thảo trong buổi tiệc ngày hôm nay. Xin quý vị cùng đến với một sáng tác của nhạc sĩ Tiến Lương được mang tên Nợ Em Một Khúc Dân Ca, qua phần trình bày của giọng ca rất ngọt ngào và điêu luyện của nữ ca sĩ Thùy Trang. Trên bước đường danh lập